học cách tha thứ cho người khác và cho chính mình. Tha thứ không phải vì người khác xứng đáng, mà vì ta cần bình yên. Có một lầm tưởng rất phổ biến, rằng chỉ nên tha thứ cho những ai biết lỗi, rằng chỉ nên buông bỏ khi người kia thay đổi, rằng chỉ khi người ta xin lỗi, mình mới có lý do để tha thứ. Nhưng sự thật là, rất nhiều người từng làm bạn tổn thương sẽ không bao giờ xin lỗi. Họ không thấy sai, hoặc có thấy, nhưng cũng chẳng nghĩ rằng điều đó đáng để bận tâm. Nếu bạn cứ chờ một lời xin lỗi, để rồi mới giải thoát cho chính mình, bạn sẽ sống cả đời với vết thương không được chữa lành. Tha thứ, vì thế, không phải là ân huệ bạn ban cho người khác, nó là món quà bạn dành cho chính bạn. Bởi vì mỗi khi bạn ôm lấy sự tức giận, thù hận, oán trách, bạn đang nhốt tâm hồn mình trong một nhà tù cảm xúc. Bạn tự giam mình trong nỗi đau cũ, tự lặp lại vết thương mỗi lần nhớ lại chuyện đã qua. Trong khi người kia có thể vẫn đang sống rất yên bình. Họ không bị ám ảnh, họ không trằn trọc mỗi đêm, họ không mang gánh nặng ấy bên mình mỗi ngày. Chỉ có bạn là đang bị kẹt lại. Vậy thì tha thứ không phải vì họ xứng đáng, mà vì bạn xứng đáng với sự bình yên. Vì bạn muốn bước tiếp, muốn nhẹ lòng, muốn tự do khỏi xiềng xích cảm xúc của quá khứ. Đó không phải là sự yếu đuối. Đó là biểu hiện rõ ràng nhất của một tâm hồn đủ mạnh để chữa lành chính mình. Tha thứ không phải là quên, mà là ngừng để nỗi đau điều khiển bạn. Nhiều người nghĩ rằng tha thứ là phải quên. Quên những lời tổn thương, quên những hành động phản bội, quên những mất mát, đau đớn và nước mắt. Họ cố gắng xóa sạch ký ức. Càng không nhớ thì càng tưởng mình đã tha thứ. Nhưng kỳ thực, quên không bao giờ là điều kiện bắt buộc để tha thứ. Vì có những điều không thể nào quên được. Bạn có thể tha thứ cho người từng lừa dối mình, nhưng điều đó không có nghĩa bạn sẽ quên lần bị lừa ấy. Bạn có thể tha thứ cho người từng bỏ rơi bạn lúc khốn khó, nhưng điều đó không có nghĩa bạn sẽ quên cảm giác cô đơn tuyệt vọng ngày ấy. Vậy tha thứ là gì? Tha thứ là khi bạn nhớ lại, nhưng không còn để cơn giận điều khiển mình. Là khi ký ức ấy không còn châm ngòi cho thù hận. Là khi bạn nhìn về quá khứ với một trái tim đã nguôi ngoai và một tâm trí đã học được điều gì đó từ cơn đau ấy. Tha thứ là đặt quá khứ vào đúng chỗ của nó, sau lưng. Không xóa đi, không phủ nhận, nhưng cũng không để nó cầm lái cho hiện tại của bạn. Bạn không cần xóa trí nhớ, bạn chỉ cần xóa quyền lực mà ký ức ấy có thể nắm giữ với cuộc đời mình. Và đó là một quá trình, không nhanh, không đơn giản, nhưng xứng đáng. Tha thứ không phải là đồng tình, mà là giải thoát. Nhiều người không chịu tha thứ vì sợ rằng nếu tha thứ, nghĩa là đang đồng ý với hành động sai trái của người khác. Họ nghĩ rằng tha thứ là chấp nhận, là nói rằng không sao đâu, là dung túng, là bỏ qua tội lỗi. Nhưng tha thứ không phải là đồng tình. Bạn có thể tha thứ mà vẫn giữ nguyên lập trường rằng điều người đó làm là sai. Bạn có thể tha thứ mà không cần nối lại mối quan hệ. Bạn có thể tha thứ mà vẫn nói rõ ràng, tôi không chấp nhận cách anh đối xử với tôi như vậy. Bởi vì tha thứ không phải là món quà cho người làm tổn thương bạn. Đó là chiếc chìa khóa giải thoát cho chính bạn. Giải thoát khỏi sự cay đắng, khỏi nỗi đau triền miên, khỏi ám ảnh kéo dài. Khi bạn không tha thứ, người bạn đang giam giữ không phải là họ, mà là chính bạn. Bạn ôm lấy quá khứ như một viên đá nặng, mang nó trên vai mỗi ngày, để rồi than rằng đời mình quá mệt. Có những người sai, nhưng không thể bị trừng phạt như bạn mong muốn. Họ không bị mất việc, họ không bị bỏ rơi, họ không bị báo ứng. Và bạn tức giận vì công lý không đến. Nhưng bạn cần hiểu, công lý không phải lúc nào cũng đến từ bên ngoài. Đôi khi, công lý là bạn chọn không cho họ quyền làm bạn đau nữa. Đôi khi, công lý là bạn lấy lại cuộc đời mình, lành lặn và mạnh mẽ hơn. Và điều đó chỉ có thể bắt đầu khi bạn chọn tha thứ, không phải để biện minh cho lỗi lầm, mà để kết thúc vai trò nạn nhân của chính mình. Tha thứ cho người khác dễ hơn tha thứ cho chính mình. Có một sự thật kỳ lạ mà ai trưởng thành rồi cũng sẽ thấm thía. Ta có thể học cách tha thứ cho người từng phản bội mình, cho người từng đánh giá sai về mình, cho người đã bỏ rơi ta lúc yếu đuối nhất. Nhưng rất khó để tha thứ cho chính bản thân mình. Bạn có từng trằn trọc vì một quyết định sai lầm trong quá khứ? Một lựa chọn vội vàng khiến bạn đánh mất cơ hội. Một lần im lặng khi đáng lẽ ra phải lên tiếng. Một người từng yêu mà bạn đã không giữ được. Bạn trách mình vì đã quá ngây thơ,
vì đã không đủ mạnh mẽ, vì đã để mọi thứ vụt khỏi tầm tay. Và đôi khi, bạn ghét chính mình vì cảm thấy không xứng đáng. Nhưng bạn ơi, nếu cứ sống mãi trong sự dằn vặt, bạn không thể tiến về phía trước. Bạn sẽ mắc kẹt trong một vòng xoáy tự trừng phạt. Và điều đó không khiến bạn tốt hơn, chỉ khiến bạn kiệt sức hơn. Tha thứ cho bản thân không có nghĩa là phủ nhận sai lầm, mà là nhìn nhận nó, học từ nó và rồi buông nó xuống. Bạn không thể thay đổi quá khứ, nhưng bạn có thể quyết định cách bước đi từ quá khứ đó. Hãy nói với chính mình, tôi đã sai nhưng tôi vẫn đang học. Tôi từng yếu đuối nhưng tôi không dừng lại ở đó. Tôi không hoàn hảo nhưng tôi đang cố gắng mỗi ngày. Sự trưởng thành bắt đầu từ lòng trắc ẩn với chính mình trước tiên. Tha thứ là bước đầu của chữa lành. Mỗi vết thương đều cần thời gian để lành. Nhưng nếu bạn cứ gãi vào chỗ đau, cứ soi lại từng vết xước, cứ nhắc đi nhắc lại những gì đã xảy ra, thì dù có giỏi đến đâu, cơ thể và tâm trí bạn cũng không thể hồi phục. Cũng giống như cơ thể, tâm hồn cũng cần một không gian lành mạnh để chữa lành, và tha thứ chính là bước đầu tiên để tạo ra không gian đó. Khi bạn tha thứ, bạn đang gỡ bỏ xiềng xích cảm xúc. Bạn đang thừa nhận rằng bạn xứng đáng có một cuộc đời không bị chi phối bởi nỗi oán giận. Bạn đang tự tay mở cánh cửa dẫn đến tự do nội tâm. Có người nói, tôi không muốn tha thứ, vì như vậy là quá dễ dàng cho họ. Nhưng bạn có bao giờ nghĩ, giữ mãi cơn giận, nuôi mãi mối hận, thật ra là bạn đang tự làm khó mình chứ không phải làm khó họ. Tha thứ không có nghĩa là bạn không đau nữa, nhưng nó có nghĩa là bạn bắt đầu đi trên hành trình chữa lành, hành trình mà bạn là người chủ động. Không còn chờ đợi ai đó sửa chữa lỗi lầm, không còn dựa vào hành động của người khác để định nghĩa cảm xúc của bạn. Bạn bước lên, nhìn thẳng và nói, tôi chọn chữa lành, tôi chọn đi tiếp. Mỗi người đều xứng đáng được sống nhẹ lòng. Và tha thứ là chiếc chìa khóa đầu tiên mở ra cánh cửa ấy. Tha thứ không phải là yếu đuối, mà là dũng cảm. Người ta thường lầm tưởng rằng tha thứ là biểu hiện của sự yếu mềm, rằng người mạnh là người không bao giờ bị tổn thương, rằng người bản lĩnh là người biết trả đũa, rằng chỉ có kẻ nhu nhược mới chịu bỏ qua. Nhưng nếu bạn từng thực sự tha thứ cho một người làm mình đau sâu sắc, bạn sẽ hiểu, tha thứ không phải là yếu đuối. Tha thứ là một hành động can đảm. Bởi tha thứ đòi hỏi bạn phải đối diện với nỗi đau, phải thừa nhận rằng mình đã từng bị tổn thương, phải chấp nhận thực tế không như kỳ vọng, và vẫn chọn buông tay thay vì tiếp tục níu giữ sự cay đắng. Tha thứ không phải là chuyện dễ dàng. Dễ nhất là nuôi hận, dễ nhất là dựng lên bức tường cảm xúc, dễ nhất là dằn vặt bản thân bằng câu hỏi giá như. Còn tha thứ là mở cửa trái tim một lần nữa, là không để quá khứ kiểm soát tương lai, là dám sống tiếp một cách tử tế dù đã từng bị đối xử tệ bạc. Chính vì vậy, người biết tha thứ là người mạnh mẽ nhất. Bởi họ không chọn con đường dễ dàng, họ chọn con đường chữa lành, và bạn cũng vậy. Khi bạn học được cách tha thứ, bạn đang chứng minh cho chính mình thấy bạn đủ dũng cảm để bước qua những vết thương sâu nhất và đủ mạnh mẽ để sống một cuộc đời không bị quá khứ níu giữ. Tha thứ là hành trình, không phải khoảnh khắc. Nhiều người nghĩ rằng tha thứ là một hành động diễn ra trong tích tắc. Như thể bạn bật một công tắc và mọi cảm xúc tiêu cực lập tức biến mất. Như thể bạn chỉ cần nói tôi tha thứ, rồi mọi vết thương tự động lành lại. Sự thật thì ngược lại. Tha thứ là một quá trình. Và giống như mọi hành trình, nó có lúc nhanh, lúc chậm, có lúc tưởng như đã xong, rồi bất chợt đau lại. Một câu nói, một ký ức, một ánh mắt thoáng qua, cũng có thể kéo bạn về đúng khoảnh khắc ngày xưa ấy. Đó là điều bình thường. Chúng ta là con người không phải cỗ máy. Cảm xúc không phải thứ có thể bật tắt theo ý muốn. Và tha thứ, nếu là thật sự, phải xuất phát từ một tiến trình trưởng thành bên trong. Sẽ có ngày bạn cảm thấy đã buông bỏ hoàn toàn, nhưng rồi hôm sau, lòng lại nghẹn lại khi nghe một cái tên. Sẽ có lúc bạn tự hỏi mình có thật sự tha thứ chưa, nếu vẫn còn đau như vậy. Câu trả lời là có. Bạn đang tha thứ từng chút một. Mỗi lần bạn chọn không để cơn giận điều khiển hành vi, mỗi lần bạn im lặng thay vì trả đũa, mỗi lần bạn nhớ lại quá khứ nhưng không để nó làm bạn tê liệt, đó chính là tha thứ đang diễn ra. Đừng sốt ruột, đừng ép mình phải bình thường hóa mọi thứ trong một đêm. Hãy cứ kiên nhẫn, tử tế với cảm xúc của chính mình và tin rằng từng bước nhỏ trên hành trình này sẽ dẫn bạn tới nơi nhẹ lòng hơn. Người tha thứ là người tự do.
Khi bạn tha thứ, bạn không chỉ buông bỏ lỗi lầm của người khác, bạn buông bỏ chính mình ra khỏi một nhà tù vô hình, nơi mà kẻ canh giữ là những ký ức cũ, nơi mà bức tường là những câu tại sao lại là tôi, và cánh cửa bị khóa bởi sự oán giận âm ỉ. Nhiều người sống trọn đời mình trong chiếc lồng đó, lồng của quá khứ, của đau khổ, của những điều đáng ra không nên xảy ra. Và họ cứ lặp lại câu chuyện ấy với mọi người họ gặp, như thể đó là điều định nghĩa họ. Nhưng bạn không phải là điều tồi tệ từng xảy ra với mình. Bạn không phải là nỗi đau, là sự tổn thương, là lỗi lầm trong quá khứ. Bạn là người đang đứng ở đây hôm nay với quyền lựa chọn, tiếp tục mắc kẹt hoặc bước ra khỏi vùng tối. Tha thứ chính là hành động cắt đứt sợi dây trói buộc đó. Khi bạn tha thứ, bạn không cần người khác xin lỗi. Bạn không cần họ sửa sai. Bạn không cần ai chứng kiến hay công nhận. Vì điều bạn tìm kiếm không phải sự công bằng từ bên ngoài, mà là sự tự do từ bên trong. Và khi bạn tự do khỏi oán giận, khỏi dằn vặt, khỏi gánh nặng quá khứ, bạn bắt đầu sống thực sự. Trái tim bạn nhẹ hơn, tâm trí bạn sáng hơn, cuộc đời bạn thênh thang hơn. Tha thứ là món quà bạn trao cho chính mình. Món quà đó không có giá tiền, nhưng giá trị thì vô giá. Và bạn xứng đáng nhận lấy nó. Hãy bắt đầu từ hôm nay, dù chỉ là một chút, dù chỉ là với một người, dù chỉ là với một ký ức, nhưng là khởi đầu của một hành trình tự do thật sự. Như vậy, các bạn đã ở lại đây đến giây phút này. Tôi thật sự trân trọng cách các bạn lắng nghe. Nếu thấy những gì tôi chia sẻ là hữu ích, hãy nhấn thích video, đồng thời theo dõi kênh và bật nút chuông thông báo để không bỏ lỡ những phần tiếp theo. Cũng đừng quên chia sẻ video cho người khác, vì đó chính là động lực để tôi tiếp tục công việc của mình. Xin chân thành cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.